không tương thích về tính cách cá nhân. Sau đây là phân tích chi tiết sự khác biệt về giá trị gia đình. Mẹ của Phùng Thiệu Phong tin rằng Nini không phù hợp với một cuộc sống ổn định. Phùng Thiệu Phong xuất thân từ một gia đình giàu có và mẹ anh có những tiêu chuẩn rõ ràng trong việc chọn con dâu. Mặc dù Nini đã cố gắng hết sức để làm hài lòng mẹ chồng tương lai, nhưng mẹ của Phong vẫn tin rằng cô không phải là người có thể quản lý gia đình. Sự khác biệt về giá trị này có thể bắt nguồn từ việc tính cách, lối sống hoặc giá trị hướng đến sự nghiệp của Nini không phù hợp với kỳ vọng của mẹ Phong về một người phụ nữ hướng về gia đình. Ví dụ, việc Nini dựa dẫm vào nguồn lực của Phùng Thiệu Phong để gây dựng lại sự nghiệp trong thời điểm khó khăn có thể khiến mẹ Phong cảm thấy cô quá phụ thuộc vào sự hỗ trợ bên ngoài thay vì có khả năng quản lý gia đình một cách độc lập. Hơn nữa, việc Phùng Thiệu Phong và Nini sống chung với nhau 3 năm mà không kết hôn cũng có thể làm trầm trọng thêm những lo ngại của mẹ Phong về mối quan hệ này. Sự phát triển trong mối quan hệ của họ, từ đam mê đến thực tế. Chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Nini bắt đầu bằng tình yêu sét đánh. Phùng Thiệu Phong chủ động theo đuổi Nini và giúp cô vượt qua khủng hoảng sự nghiệp. Cả hai nhanh chóng bước vào giai đoạn nồng nhiệt. Tuy nhiên, 3 năm sau, mối quan hệ của họ có thể đã dần chuyển từ đam mê sang những cân nhắc thực tế. Là một cậu ấm nhà giàu, sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong chỉ là một sở thích, trong khi Nini, sau khi sự nghiệp hồi phục, có thể phải đối mặt với nhiều lựa chọn phát triển hơn, dẫn đến những bất đồng về kế hoạch tương lai của cả hai. Hơn nữa,